Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Huyền lão đuổi đến nơi thì đã thấy Hoắc Vũ Hạo nằm hôn mê bất tỉnh, kiểm tra qua một lượt biết hắn không sao, ông mới thở phào nhẹ nhõm. Khi Huyền lão đem Hoắc Vũ Hạo trở về trước mặt mọi người, Phương Đông lập tức chạy đến vừa ôm hắn vừa khóc. Mặc dù nhiệm vụ của giám sát giả đã hoàn thành nhưng thương vong quá lớn, sau khi thảo luận với Chu Y, Huyền lão quyết định mang 3 người Trần Tử Phong, Tây Tây và Công Dương Mặc trở về học viện. Còn Chu Y được giao trọng trách dẫn những người còn lại đi tham gia đấu hồn đại tái. Trước khi trở về học viện, Huyền lão nhìn một lượt 7 đứa nhóc đội dự bị rồi lên tiếng: "Các con, vinh quang của học viện là phải dựa vào mấy đứa rồi. Thắng lợi, danh dự đều là của các con. Thất bại, nhục nhã cứ để lão phu nhận lấy." Huyền lão nói xong thì lập tức rời đi, còn 7 người Hoắc Vũ Hạo lúc này tâm trạng đều có chút rối bời, bọn họ cảm nhận được áp lực trước nay chưa từng có. Rất nhanh, dưới sự dẫn dắt của Chu Y, tất cả mọi người đã có mặt ở trung tâm của Tinh La Thành. Học viện được Hoàng thất sắp xếp chỗ ở tại một khách sạn cao cấp. Lúc này, trong phòng họp, sau khi nói chuyện với Đới Thực Hành, Mã Tiểu Đào và Lăng Lạc Thần biết 3 người cần thời gian khoảng 2 tuần mới có thể hồi phục. Chu Y đã gọi 7 người bối bối đến bàn bạc. Bà quyết định để bọn họ lên thi đấu trước, tranh thủ thời gian cho 3 người đội chính thức trị thương. Nghe vậy, không khí phòng họp bỗng trở nên trầm mặc. Lúc này, Chu Y chỉ biết động viên bọn họ mà thôi. Thanh âm bà chậm rãi vang lên nói: "Sao hả? Chỉ là trận mở màn, có gì mà không dám. Đừng quên, các ngươi chính là tinh anh của học viện Sử Lai Khắc." Sau khi xốc lại tinh thần của mọi người, Chu Y cũng nói qua cho bọn họ một chút quy tắc của cuộc thi. Đại hội chia làm 2 giai đoạn. Đầu tiên là đoàn chiến 7 đấu 7, tiếp theo sẽ linh hoạt theo phương thức đấu vòng tròn để loại trực tiếp. Ngày mai chính là bắt đầu mở màn cho cuộc thi, nên sau khi nghe xong, đám nhóc đều tranh thủ trở về phòng tu luyện. Cũng trong lúc này tại học viện Sử Lai Khắc, Huyền lão tay cầm bình rượu ngồi ở bờ hồ Hải Thần suy nghĩ rất lâu. Sau khi đem 3 người trở về trị thương thì ông lập tức bảo Ngôn Thiểu Triết thông báo cho mọi người mở hội nghị Hải Thần. Khi tất cả đã đông đủ, Huyền lão đứng dậy đem huy hiệu của Sử Lai Khắc giám sát đoàn đặt xuống trước mặt, sau đó quyết định từ chức phó đoàn trưởng. Nghe vậy, tất cả mọi người đều thất kinh. Lúc này đây, dù ai can ngăn hay khuyên bảo cỡ nào, ông cũng đã đưa ra quyết định của mình. Lần này, sai phạm quá nghiêm trọng, không phải là lần đầu ông dẫn đội đi thực hiện nhiệm vụ xảy ra chuyện, bởi thế lão không còn mặt mũi nào ở lại đây. Nói xong, không đợi cho mọi người đồng ý, Huyền lão quay người toan rời đi thì thanh âm già nua nhưng đầy uy nghiêm của Mục lão bất ngờ vang lên: "Quay lại!" Nghe thấy thanh âm này, Huyền lão sững người, ông vẫn quay lưng về phía mọi người, nhưng cả người không ngừng run rẩy đáp: "Mục lão, ta thật sự không còn mặt mũi nào để ở lại." Mục lão lại lên tiếng, nhưng lần này càng uy nghiêm hơn: "Ta bảo ngươi quay lại, ngươi không nghe thấy sao?" Cả người Huyền lão khẽ chấn động, mặc dù trong lòng lão cực kỳ không muốn, nhưng vẫn quay trở lại ngồi xuống vị trí của mình. Ngay cả những người khác cũng cảm nhận được trong lời nói của Mục lão có chút tức giận, đều sợ hãi không dám lên tiếng. Ánh mắt dịu dàng của Mục lão bắt đầu có chút lạnh lùng, lão trầm giọng nói: "Người cũng đã hơn 200 tuổi rồi, làm sao còn hấp tấp như thế? Không lẽ bất cứ ai phạm sai lầm là đào ngũ như người sao? Thế thì học viện Sử Lai Khắc này làm sao đứng vững được? Người đúng là không thích hợp làm phó đoàn trưởng Sử Lai Khắc giám sát đoàn, về nội viện dạy học cho ta." Huyền lão nhất thời nóng nảy nói: "Mục lão, cứ để ta đi đi, trong lòng ta rất khó chịu, ta không biết làm sao đối mặt với mấy đứa nhỏ đó nữa." Mục lão bình thản đáp: "Muốn đi cũng được, ngươi có bản lĩnh đi tìm phụ nữ rồi kết hôn sinh con, truyền thừa lại vũ hồn thao thiết thần nghiêu của ngươi rồi ta cho ngươi đi. Nếu không thì miễn bàn, còn nói nữa, ta cũng không ngại thay sư phụ và sư huynh đã qua đời dạy dỗ lại ngươi." Trong lúc Mục lão cho Huyền lão một bài học thì ở tại Tinh La Thành, không khí đang vô cùng sôi nổi và náo nhiệt. Tất cả các ngã tư đường đến quảng trường Tinh La đều đã bị binh lính phong tỏa, chỉ có các thành viên dự thi của các học viện cao cấp mới có thể đi qua. Lúc này, ngồi trong xe diễu hành, Tiêu Tiêu không khỏi phấn khích ngó đầu ra ngoài, nhìn mọi thứ xung quanh. Mặt trời từ phương đông từ từ dâng lên phía chân trời, trên đầu tường hoàng thành, một bóng người cao lớn bắt đầu hô lên: "Ta tuyên bố, cuộc thi đấu hồn đại tái giữa các học viện cao cấp trên khắp đại lục đấu la chính thức bắt đầu." Lời vừa dứt, pháo hoa cũng bắn lên ngập trời. Sau đó, giọng nói kia lần nữa vang lên: "Tiếp theo, trận đấu đầu tiên sẽ lập tức bắt đầu. 2 đội bao gồm một đội đến từ Đế quốc Đấu Linh, Học viện Hồn sư cấp cao Thiên Linh. Đội còn lại chính là đội đã giữ chức quán quân suốt gần 1000 năm nay, Học viện Sử Lai Khắc." Đến đây thì cũng hết tập 33 Tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!